Có lẽ, sau hàng nghìn năm dựng xây và đổ vỡ, điều vĩ đại nhất mà nhân loại dần học được không phải là cách chế tạo những cỗ máy mạnh hơn, khai thác nhiều tài nguyên hơn hay chinh phục những khoảng không xa hơn trong vũ trụ. Điều vĩ đại nhất có lẽ là nhận ra rằng không một nền văn minh nào có thể trường tồn nếu con người đánh mất khả năng yêu thương, thấu hiểu và cùng nhau tiến hóa. Kinh dịch nhìn thế giới như một chỉnh thể vận động không ngừng, nơi mọi sự vật đều liên hệ, chuyển hóa và nương tựa lẫn nhau. Đạo đức kinh nhắc rằng, điều mềm yếu nhất nhiều khi lại có sức mạnh cảm hóa bền bỉ nhất. Thiên văn học hiện đại cho thấy mỗi nguyên tử trong cơ thể con người đều được hình thành từ bụi sao của những thế hệ tinh tú đã lặng tắt từ hàng tỷ năm trước. Nếu nhìn ở chiều sâu ấy, mọi con người đều đang mang trong mình một phần lịch sử của vũ trụ, và mọi nền văn minh đều chỉ là một khoảnh khắc ngắn ngủi trong hành trình rất dài của sự sống. Có lẽ vì thế, điều nhân loại cần nhất hôm nay không chỉ là nhiều công nghệ hơn, mà còn là nhiều tình thương hơn, không chỉ là nhiều của cải hơn, mà còn là nhiều niềm tin hơn, không chỉ là những trí tuệ xuất chúng, mà còn là những tâm hồn biết đồng hành cùng nhau. Khi một con người ngã xuống vì tuyệt vọng, cả nhân loại đều nghèo đi một khả năng sáng tạo. Khi một dân tộc chìm trong hận thù, cả nền văn minh đều mất đi một cơ hội đối thoại. Và khi tri thức bị sử dụng để chia rẽ thay vì khai sáng, chính tương lai của loài người cũng trở nên mong manh hơn. Bởi vậy, điều cao quý nhất mà mỗi thế hệ có thể trao cho nhau không phải là sự chiến thắng lẫn nhau, mà là khả năng nâng đỡ nhau. Chúng ta cần trở thành chỗ dựa đáng tin cậy cho nhau trong những giai đoạn nhiều biến động của thời đại. Biết động viên nhau khi niềm tin suy yếu, biết lắng nghe nhau khi khác biệt, biết đối thoại thay vì đối đầu, biết khép lại những oán hận của quá khứ nếu còn tồn tại để mở ra những khả năng mới cho tương lai. Không phải vì quên đi lịch sử, mà vì hiểu rằng mọi nền văn minh chỉ thật sự trưởng thành khi có đủ bản lĩnh để chuyển hóa ký ức thành trí huệ, chuyển hóa đau thương thành lòng trắc ẩn và chuyển hóa xung đột thành hợp tác. Khát vọng lớn nhất của con người chưa bao giờ chỉ là tồn tại. Khát vọng lớn nhất là cùng nhau tiến hóa về tri thức để hiểu sâu hơn quy luật của tự nhiên, tiến hóa về đạo đức để biết tôn trọng sự sống, tiến hóa về tâm thức để nhận ra rằng lợi ích lâu dài của mỗi dân tộc không tách rời lợi ích lâu dài của toàn nhân loại. Khi ấy, khoa học không còn đối lập với triết học, công nghệ không còn tách rời nhân văn, kinh tế không chỉ tạo ra của cải mà còn nuôi dưỡng phẩm giá, chính trị không chỉ quản trị quyền lực mà còn kiến tạo niềm tin, giáo dục không chỉ truyền đạt kiến thức mà còn đánh thức khát vọng phụng sự. Một ngọn đèn có thể thắp sáng thêm hàng nghìn ngọn đèn khác mà không hề mất đi ánh sáng của chính mình. Tri thức cũng vậy, càng được sẻ chia, nó càng trở thành nguồn năng lượng nuôi dưỡng tương lai. Bởi thế, sứ mệnh cao đẹp của thế hệ hôm nay không chỉ là học để thành công cho riêng mình, mà còn là cùng nhau truy cầu chân lý, cùng nhau gìn giữ những giá trị phổ quát của nhân loại, cùng nhau lan tỏa ánh sáng của tri thức, lòng nhân ái và tinh thần trách nhiệm đến mọi nơi mà mình có thể chạm tới. Phía trước nhân loại vẫn còn vô số thử thách: biến đổi khí hậu, suy thoái môi trường, bất bình đẳng, chiến tranh, dịch bệnh, những rủi ro của công nghệ và cả những điều chúng ta còn chưa thể dự báo. Nhưng lịch sử cũng nhiều lần cho thấy rằng mỗi khi con người biết đặt lợi ích chung cao hơn nỗi sợ riêng, biết hợp tác thay vì hủy diệt, biết sáng tạo thay vì tuyệt vọng, những bước tiến tưởng chừng không thể lại trở thành hiện thực. Có lẽ đỉnh cao của một nền văn minh không được đo bằng số tòa nhà chạm tới mây hay số lượng vệ tinh bay quanh trái đất. Đỉnh cao của một nền văn minh được phản chiếu qua cách con người đối xử với nhau, qua khả năng biến tri thức thành trí huệ, biến sức mạnh thành trách nhiệm, biến khác biệt thành bổ sung và biến tình thương thành nền tảng của sự phát triển. Nếu một ngày nào đó, các thế hệ mai sau nhìn lại thời đại này như bước ngoặt của lịch sử, hy vọng họ sẽ không chỉ nhớ rằng đây là thời đại của trí tuệ nhân tạo, của khám phá không gian hay của những đột phá khoa học. Họ sẽ nhớ rằng đây cũng là thời đại con người bắt đầu học cách trưởng thành hơn trong tâm thức, biết vượt qua những giới hạn của bản ngã, những chia rẽ của quá khứ và những khác biệt của hiện tại để cùng nhau kiến tạo một nền văn minh mới, nơi tiến bộ luôn song hành với nhân văn, thịnh vượng luôn đi cùng công bằng, sức mạnh luôn được dẫn dắt bởi đạo lý và hạnh phúc của mỗi con người được nhìn nhận như một phần không thể tách rời
của hạnh phúc chung của toàn nhân loại.